Xin chào quý vị và các bạn. Thưa các bạn, nằm trên một ngọn đồi thấp cạnh quốc lộ 51, gần với khu công nghiệp Tam Phước có một công trình rất kỳ lạ. Còn đây là đường lên ngọn đồi có tượng Phật, lối lên dài khoảng 100 mét được người dân dọn dẹp sạch hơn xưa. Kia là tượng Phật. Bên phải là quốc lộ 51 hướng từ Biên Hòa về Vũng Tàu. Khi lưu thông trên quốc lộ 51 đoạn Nam Phước, người dân đi đường thường phải giảm tốc độ ở dốc 47 với khúc cua khá gấp. Một lý do khác thú vị hơn là do sự thu hút của bức tượng đầu Phật trên ngọn đồi đầu dốc, ẩn mình nhưng lại nổi bật trên đỉnh vành vàng, tượng ngự trên một cái trụ có 4 cạnh, nhân hình một cái bom cắm sâu vào lòng đất. Người dân địa phương thường gọi là đầu Phật dốc 47. Đầu Phật cách đường lộ chừng 20 mét, người đi đường dễ dàng nhìn thấy khu đất có đầu Phật chỉ có một con đường độc đáo đi bộ lên. Đầu Phật rất to, màu trắng, mặt hướng về phía đông, phần bệ đỡ có 4 cạnh nhỏ dần từ trên xuống. Dù chưa biết rõ về nguồn gốc bức tượng, nhiều tài xế đi qua vẫn dừng lại nơi đây để thắp nhang dọn dẹp với lòng thành kính. Theo một cụ ông nguyên là cán bộ bảo tàng tỉnh Đồng Nai, cụ cho rằng đầu Phật do một tỉnh trưởng Long An thời chế độ Sài Gòn xây dựng nhưng không rõ năm nào. Cụ cũng không giải thích được lý do để ông tỉnh trưởng ở tận Long An lại lên Biên Hòa xây dựng đầu Phật lạ thường như vậy. Cũng chưa thấy tư liệu sách vở nào nói về việc này. Có người khác cho rằng đầu Phật trên do ông Lưu Yểm, tỉnh trưởng Biên Hòa thời chế độ cụ xây dựng cũng không rõ năm. Ý kiến này cho rằng chỉ biết năm đó ông Lưu Yểm đi ngang khu vực này bị phục kích bắn một quả đạn B41 vào xe, quả đạn ghim thẳng vào xe nhưng không nổ. Ông Yểm thoát chết trong gang tấc. Vì là tín đồ Phật giáo nên viện tỉnh trưởng nghĩ rằng được Đức Phật che chở, từ đó có ý tưởng lập tượng Phật đặt trên đỉnh đồi. Mô hình thiết kế phía dưới đầu Phật là cạnh bom, tượng trưng cho chiến tranh chết chóc. Phía trên là đầu tượng Phật, tượng trưng cho sự che chở sinh mạng. Bức tượng độc đáo này được cho là chế tác từ cơ sở làm tượng Phật nổi tiếng của ông Lê Văn Chánh ở chùa Giác Hải, Sài Gòn. Tuy nhiên, ý kiến trên lại bị chính người cụ phụ tá của ông Lưu Yểm là ông Bùi Văn Thành ở phường An Hòa, thành phố Biên Hòa bác bỏ. Ông Thành kể ông Lưu Yểm làm tỉnh trưởng Biên Hòa vào năm 1974 đến 1975 thì lên máy bay rời khỏi Biên Hòa lên định cư ở Mỹ. Trong thời gian tôi làm phụ tá cho tỉnh trưởng, một năm tái chức, ông Yểm không hề xây dựng bất cứ đền chùa nào. Tôi nhớ không lầm thì đầu Phật được xây dựng vào khoảng năm 1970. Thời ông Lâm Văn Chính làm tỉnh trưởng, do tín đồ Phật giáo ở Sài Gòn nên xây dựng. Ý kiến cho rằng vào thời gian năm 1965 đến 1973, Mỹ cho quân đồng minh Thái Lan đông cách dốc 47 khoảng 2 km, nay thường gọi là ngã ba Thái Lan. Đa số quân lính Thái Lan theo đạo Phật nhiều lần bị quân giải phóng đánh phá nên đã xây dựng đầu Phật trên đầu quả bom nhằm
nhằm trấn yếm ngọn đồi cao nhất khu vực, hy vọng che chở khỏi những cuộc tấn công Cái này khác, cho rằng tưởng bây giờ mới đào do ông Trần Ngọc Thới, một Đây có sĩ phải quan chế độ được Sài đào Gòn, là đang xây dựng lô cốt vợ. này. Đến nay con cháu ông Đường Tú Thới Ẩn ở rồi. Long Khánh, Đồng Nai quận lô đến cốt. thắp nhang. Còn theo một số người địa phương, trước đây con dốc 47 này rất cao, khúc cua, mặt ngoằn nghèo, nên thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông. Và đây có lẽ thời chiến tranh đã Dạ, đào để trú ẩn, là đường Tú Ẩn. và còn rất nhiều bên trong. Đây là lô cốt. Phải chăng vì thế có người muốn xây dựng một bức tượng Phật trên này để cho cánh tài xế vững vàng tay lái? Sau này quốc lộ 51 mở rộng và cải cách mới hạ độ cao dốc xuống cho xe cộ dễ lưu thông. Có lý giải khác cặn kẽ hơn theo đó. Trong một lần đi thị sát địa bàn Long Thành, một sĩ quan của Triệu khu Biên Hòa chế độ cũ, ông Trần Ngọc Thới, từ trên máy bay nhìn xuống mới phát hiện được xung quanh dốc 47 là một quả đồi thấp trồng tre bạt ngàn, hình dạng như một cây mua rùa úp ngược. Thực ra gọi là quả đồi cũng không đúng, chính xác gọi là gò, vì trong cuốn Biên Hòa Sự Lược Toàn Biến năm 1971, cô sư gia Lương Quang Lưu có nhắc đến địa danh gò 47. Từ đó ông Thới có ý định muốn xây dựng tượng Phật đặt trên gò dốc 47 có hình dạng con rùa theo quan niệm từ Long Lân Quy Phụng. Ý tưởng này được sự lòng đóng góp công sức tài vật của bạn bè ông Thới ở Sài Gòn. Nổi bật trong nhóm người hắc tâm đó có ông Đỗ Minh. Ông là thương nhân cư ngụ tại quận 6. Ông vốn là một cư sĩ Phật giáo tu tại gia, là người phát thảo bối cảnh và thiết kế bức tượng đồ Phật. Công trình này được phân chia công việc rõ ràng. Ở Biên Hòa thì ông Thới nó xây dựng phần thân trục bệ đỡ có hình 4 cạnh với vật liệu có sẵn ở địa phương như gạch Tân Vạn, đá Hòa An, các sông Đồng Nai. Ông xin liên hệ nghệ nhân đúc tượng Phật nổi tiếng thời đó là ông Lê Văn Chánh tạo tác. Công trình từ khi phát thảo bản vẽ đến hoàn thành kéo dài hơn 1 năm. Vào đầu năm 1970, buổi lễ an quy tượng Phật được tổ chức trọng thể với sự tham gia của hàng trăm bà con Phật tử ở Sài Gòn, Biên Hòa, cùng với các vị chư sắc của chính quyền chế độ cũ. Tuy nhiên, giai đoạn từ sau những năm 1970, cuộc chiến tranh trở nên khốc liệt và dữ dội, nên ý định xây dựng các hạng mục trên phải tạm hoãn và ngưng hẳn cho đến ngày giải phóng miền Nam. Sau năm 1975, người ta còn gọi tượng Phật dốc 47 có tên là tượng Phật cô đơn, vì nằm lặng lẽ, xung quanh không có một ngôi chùa nào. Theo năm tháng, đầu Phật vẫn được giữ nước men trắng bóc, nhưng không hề có dấu vết thời gian. Riêng phần đầu và bom là một quả đồi đã bong tróc khá nhiều, để lộ nhiều chỗ hư hỏng. hơn 10 mét. Phía bên đó là trường tiểu học Tam Phước. Cái này không biết là gì. Phần đất nhô lên không biết có phải là gò mối hay sao. Và đây những lá cây đốt của người dọn dẹp. Rừng tràm này cũng mới trồng sau này. Nếu như mộ hay là cái đường ta đào nó đem đất lên sau.
nhỉ, bên kia cũng có, bên đó có. Này, không biết lý do làm sao ha, họ nói hay làm sao. Đây. Này, chỉ có Đây chắc là hạng mục chưa được xây xong. để có hôn, không biết phải lúc trước từ đầu hay là mới bây giờ mới đầu. Rất là uy nghi. Phía bên đó là miếu thờ thổ địa.